For the sake of this assembly and all living beings, discern the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng thân đại đức tâm tình, vì đức vào hội công nhân thiết chúng sanh, tình duyên nhiều pháp luân nhau đáo ngạc mùng, như đã viên sanh toàn ly khổ đà tóc chương vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedoye Alahadi Samyam Sankutosya. Namo Taktata Toya Daya Alahade Name Namo Dato. We have surpassed from such a wonderful Dharma. Now to receive and maintain it within my silent hearing. I vow to have thus come once true natural meaning. Wu shan shen shen wei miao fa hai xian wan jie nan zhao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie zhu lai zhen si yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Sheha, Shamini, Aguna, Advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát liêu trợ sư phụ sang Shamini, Aguna, Shamini, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, Phật Tử Tổ, Phật Tử Định Hóa, Sư Cô, Cụ Trí, Sư Thái Di Đà Phật. Today is 21st April 2012 in Rosemead, California, to lecture the Vajra Sutra. We're on slide 134. Just an announcement to make sure we're on the same page. Next week we probably will only have a Sunday event because I'm finishing up on Nyamitama Sutra tomorrow. So we will do only one day Dharma assembly until I have more time to prepare more sutras. I've been tied up doing silly things, so I didn't have time to prepare more sutras. All right. We are talking about the eight subtleties about the sutra, the Vajra Sutra. We talked about number 4, that living beings are fundamentally attached to marks. And this happens because basically it happens to us in every waking moment. As soon as you open our eyes, as we get up in the morning, our sense organs are grasping at the data, external data. That means attachment to marks. And the more as you go along during the day, the more confused we become. It's just a fact of life. You open your sense organs, you get confused. Sự thật là khi mà chúng ta mở mắt ra buổi sáng, những cái giác quan thu thập những cái lục trần, thành ra khi chúng ta càng ngày càng chấp trước và càng ngày càng
noticing this and how when you first wake up, how clear your head is, and then as you go along, your head becomes slower and heavier and heavier. Mới mở mắt ra thì sáng đầu nó còn sáng suốt. Không bao lâu thì đầu một tiếng, đầu nó nặng nề, đầu nó chậm. And that's the nature of attachments. You attach to external marks. And we fail to understand that we are supposed to attach. In particular, we fail to understand that all living beings are of the same substance. Chúng ta quên rằng là chúng ta không nên chấp vào những cái thứ bỏ được. Nhất là chúng ta nhớ rằng chúng ta là cùng một thể. Are you translating or are you only doing private? You're doing it private. Okay. And in particular, we should remind ourselves not to attach to either Dharma or non-Dharma. Chúng ta phải nhớ cái kinh này để kinh này giúp chúng ta nhắc lại chúng ta không nên chấp vào pháp, nên không chấp vào phi pháp. And therefore, it is critical to understand that we're supposed to live safe living beings, but not attached to our saving. Quan trọng nhất là chúng ta biết chúng ta phải giúp đỡ chúng sanh, cứu độ chúng ta, để không chấp vào cái việc cứu độ. Any questions or comments about this? Okay. Number 5. Ordinary people are easily turned by states. Cái chuyện khác nữa, cái kinh này sẽ nêu ra cho quý vị thấy. Phàm phu đó dễ bị cái hoàn cảnh một chuyện. And therefore, we should remember that we should not attach to either emptiness or existence. Phải nhớ là không nên chấp vào cái không nên chấp vào cái hữu. What does it mean? This refers to the two extremes of knowledge. Đó là hai cái cực đoan của sự hiểu biết của chúng sanh. Living beings, do you practice? You can choose the path of Hinayana where you're able to understand emptiness. Quý vị tu mà theo pháp mệnh nguyên thủy, quý vị sẽ thấy được cái không. You begin to see that everything really is fundamentally empty. Quý vị thấy được tất cả mọi việc, mọi sự đều là không có sự không có gì cả. That's an incredible state of wisdom. Cái đó là một cảnh giới của nó cực kỳ rất là khó hiểu. At that moment, you attach to nothing. There's nothing that can afflict you. Lúc đó quý vị không còn bị phiền não. Okay. You end all your afflictions, and you realize that you're no longer fooled by marks. Nó cái gì không còn chấp tướng. It's an incredible state of freedom and self-mastery because you are completely at ease in any
sẽ đó mà cái đó là cái cảnh giới mà tự tại, có một cảnh giới tự do, cảnh giới giải thoát. This is what, by the way, one of the major goals of left form people. Đây là một trong những cái mục tiêu cao tối thượng của bên những người xuất gia. They leave the home life to practice the home life dharma so that they can more quickly understand emptiness. Người xuất gia họ có cái pháp tu, Đức Phật truyền cái pháp tu để họ mau chóng mà thấy được, thực hiện được cái không này, thấy được cái không này. And that is called liberation. If you see this emptiness, then it is said that you have been liberated. Nếu quý vị thấy cái không này, quý vị được đắc được giải thoát. Any questions about that? Why is it called you attain liberation? You attain liberation from your own suffering. Quý vị đắc được giải thoát vì quý vị đã đã đổ cái khổ của cá nhân mình. Is it clear? You ended all suffering. There's no more suffering. And you have no further becoming. Và quý vị không còn cái vòng sinh tử nữa. You ended birth and death. Meaning that you can live as long you wish, and you can die as soon as you want, and you no longer have to undergo birth. Có nghĩa là quý vị có thể sống bao lâu cũng được, chết lúc nào cũng được, và sẽ không còn vào cái vòng sinh tử, không còn cái vòng luân hồi nữa. And that is the emptiness that that begins with the capital E. Đó là cái chữ không mà Phật giáo bàn đến. Any questions about this? There's such a concept, there's such a state, there's such an achievement. Questions? Yeah. Something you said just kind of made me wonder about the. They say in the Hinayana that the stream enterer has had a glimpse of emptiness, or an experience of emptiness, but they still have a self left, and they still have ways to go. Is that, you say that's correct? That the level of stream entry, you have an experience of emptiness. What do you mean? Who said that you still have a self to go? I mean, your self is not gone until you're in a fourth stage arhat. So as a stream enterer, you still have a self, you still have work to do. But you've had, this is what I just remember hearing back when I was from the Hinayana teacher, that this level of stream entry, you've had an experience, some kind of an experience of emptiness. I'm not exactly sure what that amounts to. I just wondering if Who's the Hinayana teacher? That's Panisaro Bhikkhu. He's like a metta, what was I going to say? San Diego as well. Yeah. I'm not sure if you quoted him properly, but as far as Hinayana teaching, the Hinayana teaching is concerned, if you reach the fourth stage arhat, then you put an end to the self. That's how all suffering ceases. Your sufferings because you have a self. The ego is the source of all evil and the source of all the suffering. So in order for you to put an end to suffering, you have to put an end to the ego. When you put an end to the ego, that means that there's no more self. There's no more self who is suffering. Remember, how does suffering come about? Does anyone know? Tại sao có cái khổ? Tứ quả là những người đã đoạn cái ngã, thành ra không còn khổ. Ngã là cái nguồn gốc của cái khổ. Tại sao có cái khổ? Yes. Does suffering come about from attachments?
Suffering comes from attachments. Khổ là tại vì nó từ cái chấp trước. Okay. You agree with that, Robert? Yes? Suffering comes from attachment. Yes, that's correct. The suffering comes because you're not getting what you want. That's why you suffer. You know, a person is perfectly happy driving a Toyota as ready until he decides that he wants a Mercedes SUV. And he says he can't afford an SUV. So he says, oh, I'm suffering so much. Porsche Carrera. Okay. Okay. Ferrari. Next time I bring it around, you can see it. Okay. Now you bring it around and we all suffer. Okay, I don't want. I have compassion. I don't bring it around. You understand? People don't seem to understand the nature of suffering. Suffering is very, very relative. Cái khổ nó không có tuyệt đối, cái khổ tùy người. You suffer because your desires, your attachments are not being fulfilled. That's why you suffer. That's all there is to it. Cái khổ là tại vì cái dục vọng chúng ta, cái chấp chúng ta không được thỏa mãn. Okay? Some people like Roberta is perfectly happy with Italian spaghetti until she meets with Chinese cooking and Japanese cookies. So she says, oh my God, my entire life I didn't know such a wonderful thing as Chinese food and Japanese cookies. And she says, oh my God, I missed so much in my entire life. Why is it I suffer so much until now? Okay. You decided your entire life. You didn't know about it, you have no problem. Until you find out about it, you say, Jesus, now this is true suffering. I've been suffering my entire life. Okay? You suddenly decided you're suffering. No one did. So, suffering comes about because you decide you suffer. No one else. Isn't it crazy? Same thing. You decide you're happy. No one else. Okay? And you decide you're happy until you decide you are unhappy. It's the same person. No one else. Think about that. It's individual. Suffering is individual. You change your mind constantly. That's what people have been accusing me of. Master, you change your mind constantly. Because I suffer. Just like you. Okay? So it is the self who decides that he or she is suffering, no one else. So these arhats, or the Pratyeka Buddhas, they reach a level where they see that the self is non-existent. Therefore, no one is seeing he or she suffering. That's why they put an end to suffering. It's still suffering. Cái vì hiểu rằng cái người biết chư Phật, người tứ quả là người ta đạt tới cái cảnh giới rằng người thấy được cái ngã nó không, cái ngã nó không còn. Thành ra làm sao mà còn cái khổ nữa? Nếu không còn cái ngã, làm sao còn cái khổ nữa? Think about it. There's no one who's suffering anymore. That is why to put an end to suffering. That's the meaning behind it. It's not like they don't have pain anymore. Chẳng như có nghĩa là họ không còn đau. Is that right? My mind? Okay. If you get slapped, it hurts. Right? When we đánh, ai mà không đau? Anyone doesn't feel? Does it hurt when you hit, when you slap in the face? But everyone hurts, right? Okay. What happens to us is we are hurt and we feel we're suffering. The arhat, they maybe feel hurt, physical hurt, but they don't feel the suffering. That's the difference between us and the arhats.
Cái khác biệt của chúng ta với người A La Hán là như chỗ này thôi ạ. Là khi chúng ta bị tác tai, chúng ta thấy khổ sở, thấy đau đớn, thấy khổ sở. Còn cái người A La Hán khi người ta bị đánh, người ta bị tác tai, người ta không thấy khổ khi nào. They don't feel any suffering because they feel, they still feel pain, but they feel no suffering. Họ vẫn thấy đau, nhưng họ không thấy khổ. See, for us, it's two levels. We feel the pain, and we feel we're suffering. We're unhappy because we've been hit, we've been slapped. The arhats, they feel the pain, they don't feel any suffering. That's the difference. Is it clear? The people who are not there have this misconception. Arhats have no more feelings. They have no more. They become stone and metal, inanimate objects. No, they're not. It's just like you and me. They just have feelings as well. They're just not bothered by those feelings. Khác biệt. Người A La Hán, những người thân hiểu, ta nghĩ là người A La Hán với Chư Phật là giống như là thành đá, thành gỗ, không còn cảm giác, không còn tri giác. Họ giống như mình vậy thôi, vẫn còn cảm giác như thường. Khác biệt, họ không còn những cái phiền não bởi những cái cảm giác này. They are no longer afflicted by those feelings, by those emotions. Yes. Is it also true though that they have the ability to stop, like if they have a pain, they can stop. They can stop the pain. Yes. Câu hỏi là có phải là những người A La Hán, những người thánh nhân A La Hán với Chư Phật họ có cái khả năng khi mà họ bị đau đó, họ có thể ngắt cái đau đó. Mình nói đúng. Họ có cái khả năng có thể đòn cái đau, cảm giác đau. They can sever the feeling of pain. Yes. Okay. Any other questions? That is the arhats who know, who have that skill. They can't. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Okay, that's the side of emptiness. Đó là cái phần không. Emptiness here is a state of wisdom again, incredible wisdom. Cái cảnh giới mà thấy được cái không là một cảnh giới cực kỳ có trí huệ. It's a wonderful state because we are free from suffering. Cái cảnh giới có trí huệ bởi nhờ trí huệ mới thoát được cái khổ. Is the only way to end suffering by opening our wisdom. Chỉ cách duy nhất mà thoát được cái khổ và mở được cái trí huệ. On the opposite side of emptiness is something called existence. Thì ngược lại, cái mà đối cực của cái không là cái hữu. In the side of existence, everything is so true. Bên hữu, tất cả đều là có thật. On the side of existence, we believe that everything is for real. That feeling of love we experience is for real. That everything our sensory organs capture is for real. That's called existence. Cái hữu là có nghĩa là tất cả những cái giác quan, cái gì mà giác quan chúng ta mà thôi thập được, chúng ta đều thấy nó thật có. They see it's for real. Any questions about that? This mouse here is a solid thing that you can feel, you can touch. It's for real. Okay. Chúng ta đụng được cầm cái vật này, một cái đồ vật chất là thực sự là có. Okay. Any questions about that? What's the difference? Why is there such a thing as emptiness and existence? Tại sao có chuyện không mà có chuyện hữu? Why is it possible? Yes?
Why? Why are there such opposites, extremes? Nó sẽ có hai cái cực đoan như vậy được. Of course, the car you drive has to be real. Otherwise, if it's not real, then how come you have an accident? And you could lose a limb, or you get into an accident. Như nó không có, xong cái chiếc xe mình lái xe mà đụng tông xe một cái thì cái chân nó vẹo. Sao nói cái đó chân nó cũng phải không vẹo được. Any questions about this? How can you possibly deny that those things are not for real? The things we have right now, the physical things, the flesh, the water, that cup of tea you're drinking, how can you say it's not for real? It's right there. That's what your sensory organs are telling you. It exists. Okay? So that's called existence. So far so good? Yeah. I still wasn't totally clear whether it's accurate to say that the stream enterer has seen emptiness or seen the condition. Is it accurate that a stream enterer has had some experience of emptiness, the unconditioned? I don't understand the question. Has a stream enterer experienced emptiness? To be at the level of stream enterer, we have to experience emptiness. What's extreme measure? The stream enterer, the first stage arhat is translates to stream enterer as experience. Oh, stream enter. Sorry, yeah. I don't know the Sanskrit word. They're very far from. They're far from seeing emptiness. Yeah. Cái câu hỏi là cái người sơ quả La Hán ta thấy được cái không chưa, từ nay còn xa, còn lâu, chưa thấy nổi. Any other questions? See, for us ordinary people, we take everything to be real. That's we on the side of existence. Những người phàm phu chúng ta là chấp vào cái hữu. Chúng ta thấy những gì chúng ta đó coi là thật. We grasp the things and we consider them to be real. Chúng ta chấp tất cả những gì chúng ta thấy được. Rồi chúng ta thuộc vào cái hữu. It doesn't take a lot of effort for us to believe in existence. Chúng ta không cần phải suy nghĩ và tin vào cái hữu đâu. Okay, that's our world. Our physical world is existence. Okay. Yeah, it's so real to us. It's because we see it's real only this short time span. We don't see, if we expand the time interval, then whatever we see eventually will disintegrate. That's the notion of conditional arising. Okay, meaning that it's there temporarily because of conditions. When conditions dissipate, disintegrate, then it too will disappear. It's called production and extinction. Is that clear? And that's the connection between emptiness and existence. Cái sự khác biệt giữa hữu hay không chừng nữa thôi là chỉ rồi là duyên khởi. Có nghĩa là chúng ta nếu mà nhìn cho một cái thời gian ngắn thì thấy nó là có thật sự, nó thật sự có là hữu. Nhưng nếu quý vị nhìn lâu hơn, thời gian lâu dài hơn, tất cả mọi vật trở về các buổi. Thì đó gọi là không. Hữu không nó liên tục với nhau qua cái thời gian. Okay? There is connection between emptiness and existence through a timeline. The longer you look at it, everything returns to emptiness. You see the connection of production and extinction. Nên quý vị nhìn cái kỹ, tại chúng ta sống trong một màn, sống chúng ta nó hơi ngắn ngủi, ta không thấy được. Còn cái người mà sống lâu dài, ta thấy được là tất cả đều duyên khởi. Có nghĩa là
mà cái gì nó sinh ra thì nó phải diệt, nó phải chết. Cái gì nó có tồn tại, ngày nào đó nó sẽ biến về cái hư không, nó biến thành các bụi đó. Okay, and so our attachment is only because we don't see it, you don't have the whole picture yet. Là cái người phàm phu, tại vì chưa thấy hết tất cả cái sự kiện từ đầu chí cuối, thành chỉ thấy một khúc thôi, thì thành là chấp. Chúng ta chấp vào nó là thật thực sự. So we ordinary people look at a short time span, therefore we take everything to be real, including that nice and pleasant feeling we experience. We attach to it. We consider it to be real, and that's part of our existence. Furthermore, because of our attachment, we refuse to let go of that pleasant feeling. Right there, the pleasant feeling we experience is actually the proof that everything is transitory, it doesn't last. Quý vị nhớ lại cái cảm giác mà sung sướng mà chúng ta có đó, nó chỉ tạm thời thôi, không có lâu dài được. Đó là bằng chứng như quý vị thấy tất cả mọi chuyện chúng ta cái giác quan chúng ta cho nó thấy nó chỉ tạm thời. There's a beginning and there's an end. There's production, there's extinction. Có cái khởi và có cái diệt. Nó có cái khởi và có cái tử, có sinh có tử, có cái sanh, có cái diệt. Any questions about that? No. Okay, no question. We'll move on. 135. Subtlety number 6. The Buddha says about how do we teach us about how to subdue our mind. Actually, in answering subduing, how to subdue, and in his teaching us how to subdue our mind, he's actually teaching us how we can dwell. Khi mà Đức Phật giảng cái phần này, Đức giảng là làm sao mà bày chúng ta cái phương pháp để mà điều phục lại cái tâm chúng ta, cái tâm điên cuồng của chúng ta. Thì khi mà nếu mà biết điều phục cái tâm điên cuồng này, tức là biết trụ, nhưng ở đâu? If you're able to subdue your mind, then you'll be able to peacefully dwell anywhere. Nếu quý vị có thể được điều phục cái tâm của quý vị, thì quý vị bất cứ chỗ nào quý vị cũng được an lạc, you'll be peaceful, you'll be safe anywhere. Okay? If you look at yourself as not saving any living beings as you save them, nếu quý vị đang cứu độ chúng sanh mà cái tâm quý vị không nghĩ mình đang cứu chúng sanh nào, that is precisely you're dwelling in the undwellable. Đó là quý vị thực sự lúc đó là quý vị đang vào cảnh giới, đang trụ vào cái chỗ mà không có thể trụ được. Okay? Try to understand that. I don't understand it myself, so maybe someday I will understand it too. Cái này thầy cũng hiểu được cái phần này nó hơi sâu xa, cái này chưa hiểu nữa. Hy vọng ngày đó cũng như cái việc thầy chưa hiểu được. Don't try to understand this. Just hopefully someday we will understand. And there's a Maitreya Bodhisattva verse that says, dwell the mind deeply in benefits. Có mấy cái câu mà Ngài Bồ Tát nói rằng là lợi ích thâm tâm trụ.
simply anchor your mind on benefiting others. Các ngài Bồ ngài Di Lặc Bồ Tát dạy chúng ta cái pháp rất giản dị là cái tâm chúng ta luôn luôn muốn làm lợi ích cho chúng sanh. The first chance we have to benefit others, just do it. Don't even think about it. Tâm là cái tâm này, tâm giúp đỡ người ta mà không cần suy nghĩ. Okay? It is so, this mind is so deeply anchored in helping others that it doesn't even think, doesn't even considers helping others. Tâm này, tâm nữa, cái tâm mà nó chỉ cái chuyện mà giúp đỡ người khác, giúp đỡ chúng sanh là cái chuyện tự nhiên, không cần phải suy nghĩ, không cần phải tính toán, nó thâm sâu. That's how deep it is. Okay? We just help others when you're giving them. Cái tâm này là tâm chỉ giúp người khác, không có cơ hội thôi. Okay, number 7. A lot of people, they love to investigate the Vajra Sutra because they are trying to uncover deep and profound principles and hoping they obtain insights they didn't have before. Rất nhiều người trong Phật giáo, những người ngoài Phật giáo, họ nhìn tới cái kim cang này, kim rất nổi tiếng, tại vì họ hy vọng họ có cái nhờ đọc cái kinh này, nghiên cứu kinh này, họ có những cái hiểu biết, họ có những cái cách nhìn mà trước giờ họ chưa có. Okay. And this is counter to the spirit of the Vajra Sutra. Thế ra nó bởi vì vậy là họ không thể nào hiểu được cái thâm ý của cái kinh Kim Cang này. This Vajra Sutra is actually helping point out to us that we have a habit to prefer to understand. We prefer to know versus rather than putting what we know into practice. Cái người phàm phu người ta thích biết, người ta thích làm. Okay? If you understand the Vajra Sutra, then you would do. It's just the opposite. Then you would prefer to execute rather than to understand. Cái người mình hiểu kinh Kim Cang này là cái người thích thực hiện hay là thích hiểu. I explained yesterday, and I was finishing up on our meeting, our Chan handbook review, and I was explaining to someone who said, people who don't understand, who want to understand. Nói như dạng cái người biết nói một câu, phải nói một câu là cái người mà không có trí tuệ, cái người muốn hiểu. The people actually is better that you don't understand, but you do. Chúng ta tốt hơn đó, quý vị muốn có trí tuệ thì quý vị nên làm. By doing, by executing, that's when you unfold your wisdom. That's when you truly understand. Quý vị chỉ đừng có cần suy nghĩ, đừng có cần hiểu, chỉ cần làm thôi, làm cho đúng, tự động sẽ hiểu. And if you do it right, you understand. And your understanding is a lot more profound, a lot deeper, a lot more penetrating, and you would understand with your consciousness. Tại vì cái sự hiểu biết mà khi quý vị vượt qua cái làm đó, nó sẽ cho quý vị cái chiều sâu, một cái sự hiểu biết của quý vị dùng bây giờ, cái trí thức bây giờ, cái lên tìm cầu nó sâu xa hơn. Am I making sense to you? Or what I'm trying to tell you is that if you prize so much on understanding right now, and you don't meditate, you don't recite the Buddha's name, nếu quý vị chỉ muốn đi chùa chịu bây giờ mà không chịu thiền, không chịu niệm Phật, okay, then your understanding is very shallow. Thì cái sự hiểu biết của quý vị rất là nông cạn. You must
do both. You must be seeking that knowledge right now. And at the same time, you must also be meditating or practicing, have some kind of cultivation, some kind of practice. That's when you are able to penetrate the depth of your understanding. Quý vị phải nhớ như vậy, không phải là quý vị không cần hiểu đâu, phải cần hiểu chứ. Để cái hiểu nó phải đi song song với một cái thực hiện bằng cách niệm Phật, bằng cách thiền. Thì nhờ như vậy thì nhờ cái công phu thiền đó thì quý vị có thể thấm nhập vào cái sự hiểu biết của quý vị đang có bây giờ. It's the practice, it's the cultivation that enables you to penetrate what you heard and understand at greater depths. Thì nhờ cái công phu đó, công phu tu luyện đó, nhờ công phu niệm Phật, nhờ công phu thiền đó, thì quý vị có thể đi sâu vào cái hiểu biết. If you didn't meditate, you didn't recite the Buddha's name, didn't make work on the mantra, keep your precept, then you will never be able to penetrate that. Không làm như vậy thì không bao giờ thâm nhập được vào cái tri kiến của Như Lai. Any questions about this? So please don't get me wrong. It's important to try to acquire knowledge. It's important to read sutras. It's important to study sutras. And you must accompany it with keeping precept, with cultivation. Nên khi mà quý vị nghĩ là một thầy, lời nói của thầy nói thì cũng nói là không cần học Phật giáo lý Phật pháp, không cần hiểu, không cần tới nghe giảng kinh, mà cái đó chỉ là mới bước đầu thôi. Xong khi việc thiền, phải tu, phải giữ giới, phải niệm Phật, thì lúc đó cái mình có thể hiểu, thực sự hiểu cái chiều sâu. Okay? Yes. Regarding that, I was just wondering about like taking notes on Dharma lectures. Or I remember I was reading one of Master Huan's books, and he was encouraging people to take notes and memorize just the basic teachings. Yeah. But then sometimes you were telling me, not to take so many notes, which I try not to. But sometimes I find it helpful to just write down a few things, and then I can look over it and say, oh, I remember that lecture had that, and then I can go back and listen to it again if I want to get back to it. So I find it's helpful to jot a few things, but or basically, what would you recommend for me? Is it better to not take any notes because of my kind of habits of philosophy background habits? Theo người ngoài là sao ngài chỉ nói là nên đi xuống, nên chép xuống, nên sổ ghi những lời nói, những lời giảng. Tại sao nó lâu thầy là nói là không cần nghe giảng, không cần nghe hiểu nhiều quá, không cần nghe họ. Thì cái nào đúng, cái nào sai? Well, it depends, I guess. I feel that after a good lunch, you don't have to take any notes. It's okay to sit there, relax, and doze off. Thầy thì rất yểm chuyển. Chẳng hạn như sau bữa ăn trưa mà ngon á, ăn no nê mà sung sướng, thì thầy nghĩ là mình nên có quyền tà mình có thể mình cần biên ghi chép nhiều quá, mình có thể ngồi ngồi đó mình relax, mình ngủ gà bằng sáng đấy, it's perfectly okay. And when you have something that is when time calls for, you should take notes because you don't want to miss all those important things. Và những trường hợp khác quý vị nên biên xuống để nhớ. Why is it important to write things down or to record things even? Tại sao mình phải biên xuống? Tại sao mình phải thâu? Because repetition, writing it down actually makes it easier for you to remember. Okay. Có những phần lớn khi quý vị dùng cái sức mà biên xuống, dùng cái cố ý mà biên xuống, thì cái hành động giúp quý vị nó dễ nhớ hơn một tí. Okay. However, if you take notes excessively, it doesn't mean you remember either. You have a lot of notes to look up, and you don't know where to find them either. I used to take a lot of notes myself. I don't remember. Like a few months later, I would remember what my notes are. Ask Christy. Nowadays, you can have an iPad and you do a search. Much easier nowadays. Before, we used to take notes.
and we cannot find it, so you don't even remember. I would say within a few months you don't remember anything. Đối với cá nhân thầy, lúc trước cái thời của thầy thì không có máy móc gì, không có điện tử, thành ra biên xuống mà 2-3 tháng sau là quên ngay lập tức. Bây giờ thì mình có mấy cái program mình có thể ghi được lẻ hơn. So it's much easier nowadays to search and to organize our database. I still feel, my attitude is that I still feel that if taking notes is helpful to you, then you should take notes. Okay? Nothing wrong with taking notes. Nếu như mà biên xuống giúp cái vị dễ nhớ thì cứ biên xuống. If it helps you, by all means, do take notes. I personally, I'm telling you, my attitude is that I do not take notes because I'd rather know the concept. I'd rather know where to find it. I look it up when I need to. Because I'm eliminating my taking notes. My notes may not be accurate. Đối với thầy thì thích chọn lựa là muốn biết cái chỗ nào để kiếm cái đề mục, cái đề tài thay vì biên xuống. That's number one. Number two is that I have this bias that I prefer to know only when I need to know. Cái chuyện cái gì thầy biết vừa đủ rồi. Lúc mà cần biết rồi. I don't want to burden myself with things I don't need to know. Cái gì mình cũng cần biết. That's my personal bias. I don't want to know anything at all, unless it's important to me and it's a need in my cultivation. Thầy chỉ muốn biết những cái gì mà nó có liên quan tới cái sự tu hành của thầy. If the things that are not connected to my cultivation, I don't care to know. Because the excess information is a burden. Tại vì nếu mà những cái mình biết mà không cần thiết cho cuộc đời mình, nó chỉ là nó rườm rà, nó không cần thiết. I simplify. Okay. So the bottom line, I'm only telling you my personal preference. I'd rather not take notes. I'd rather sit there and enter samadhi and relax. Okay. So you have to try them both and see what works for you. The reason I give you the piece of advice is that along the lines that you're seeking knowledge more and you're seeking understanding. So the more notes you took, you have more notes. But you were pushing for the depth of the knowledge. That's what I was trying to point out to you. Okay. Thầy nói với ông này là tại vì ông này lúc để ý ông này ông thích cái tri thức, ông muốn biết nhiều, nêu này nêu nọ, thì cái đó nó chỉ dương ra thôi. Thầy mới khuyên ông là nên biên nhiều quá, biên nhiều quá chỉ dương ra, mình nên trống cái tâm để thâu nhận cái giáo lý. Okay. By the way, your mind is recorded. If you empty your mind as you listen to the lecture, it records. You still have it. And when the condition arises, you will be able to access those information. Your mind is a recorder already. It's much better recorded in your external notes. Hơn những cái vị biết tâm cái vị là một cái máy thâu, thành ra
khi quý vị ngồi đó quý vị định tâm lại, nắm tâm lại, nghe cả, quý vị cái tâm quý vị nó đang thâu hết tất cả. Okay. Thì khi cái duyên nó tới, khi tâm quý vị nó lắng xuống thì quý vị có thể dùng lại những cái lời quý vị đã nghe. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Your mind does not forget anything. Cái tâm quý vị ngồi đó nghe, một dầu quý vị không nhớ gì, nhưng đều cái trí quý vị không nhớ, nhưng đều ai lại nhận thức quý vị nó nhớ. So the eighth consciousness records it, even though the sixth consciousness doesn't hear that. Okay. Anh mặc dầu cái trí quý vị đang suy nghĩ, đang không chú ý, nhưng đều ai lại thức quý vị nó đang chú ý. So the more concentrated you are, the higher the quality of the recording in your consciousness. And cái tâm quý vị mà càng chú ý chừng nào thì cái việc của quý vị đã thâu vào nó càng rõ ràng hơn chừng nào. Okay? Okay, going back to slide 135. Okay. Here's the problem with understanding versus practice, over practice. Những chuyện cái người mà chỉ muốn biết mà không muốn làm đó, là cái vấn đề như vậy này. Wisdom is acquired by solving problems, not by understanding the principle. Cái trí hệ chân chính đó, nó chỉ thực hiện ra một cách quý vị giải quyết vấn đề, chứ không phải quý vị học cái triết lý thuyết. Any questions about that? You cannot become wiser unless you confront it with problems. Nói cách khác, quý vị không thể nào mở được trí hệ trừ phi quý vị phải giải quyết vấn đề. Any questions about that? Cultivation unfolds your wisdom because you confront it with those problems. They're difficult to resolve. Cái tu hành đó, khiến quý vị mở cái trí hệ tại vì quý vị phải đối phó với những cái hoàn cảnh mà quý vị rất khó giải quyết. Case in point, we ask you to cross your legs. Longer and longer. Chẳng như chúng tôi yêu cầu quý vị nên ngồi xếp bằng càng ngày càng lâu. The act of you crossing your legs and sit longer will force you to face problems right there. Quý vị biết không? Khi mình ngồi xếp bằng đó càng ngày càng ngồi lâu, quý vị thiệt sự càng ngày đang phải đối phó một cái vấn đề về leg pain. You are facing a problem you need to resolve, your leg pain. Ngồi lâu đó thì cái chân nó đau, mà quý vị tiếp tục ngồi là quý vị đang tự động tìm cách để giải quyết những vấn đề của chân đau. So the fact you continue to cross your legs, even when they're hurting, actually you are confronting your leg pain problems and you are resolving, either consciously or subconsciously. Quý vị biết không? Ngồi đó mình nhận cái đau đó là quý vị đang giải quyết cái vấn đề của quý vị, hoặc là hiểu hoặc không hiểu, nhưng cái vấn đề nó được giải quyết. Does it make sense to you? And this is why as you sit longer, the longer you sit, the more you cultivate, the wiser you become. Bởi vậy những người ngồi càng ngày càng lâu, ngồi tu càng ngày càng nhiều, thì tự động sẽ có trí hệ hơn những người khác. Any question? Ai thắc mắc về chuyện này không? You think it's just by chance you suddenly become wiser and healthier? Quý vị tưởng tượng tự nhiên cái vị bỗng nhiên trở thành khỏe hơn, trở thành có khôn ngoan hơn. It's crossing your legs that forces you. There's a foundation of that. Chính vì ngồi xếp bằng nó thúc đẩy cái chuyện này xảy ra. Okay? So stop complaining about the leg pains.
It's not supposed to be easy, okay? Quý vị đừng có than phiền, tại sao thầy bắt con làm chuyện khó không? Bắt chuyện đau không? Cái đau đó mới khó đó, mới kiếm thì mở cái chuyện về ra. Okay? Any questions? And that's the difference between the proper dharma and the improper dharma. Cái chánh pháp như vậy đấy. The proper dharma is about showing you how to do it so that you understand more. Cái chánh pháp á, là cái pháp mà nó chỉ quý vị cái cách mà làm để quý vị hiểu nhiều hơn. Okay? All these practices are designed to make you a wiser person, a better person, a healthier person. Tất cả những pháp này khiến quý vị con người mở, có trí huệ hơn, khỏe mạnh hơn, người tốt hơn. Okay? Any question? Okay, 136. Yes, sir. Yeah. On 135 on the bottom, don't believe me, continue to hide your head in the sand. You want me to comment on that? I thought I was hoping I could skip that without because I'm offensive I just enough. want you to change under to the end. Huh? I just want you to change under to the end. I'm sorry? You don't put your head under the sand, you put it in the sand. Listen. Come again? I didn't get it. You got- Huh? It's in the last line. Yeah. Said it, Isn't it, doesn't it sound like it should be in the sand and in not the under? sand, not under the sand. In the sand? Yeah. Okay. Thank you. Thank you. I won't go under any further than. Okay. I don't need to comment on this. Just change the in. I can live with that. I don't need to confront this problem. You comment on it too, tonight. To me, to live is to resolve problems. Đối với thầy, sống là để giải quyết những vấn đề. We all came here to resolve our debts, to pay off our debts. Tất cả chúng ta đến với cõi này là để trả cái nợ. You know that? You pay debts to your children, trả nợ cho con mình. Okay? I remember a couple where a young couple who got married, and it turns out that the husband benefited more from the marriage until she paid up, and that's they got divorced. Tôi nghĩ có một cặp đó, cặp vợ chồng trẻ, họ cưới nhau, thì ra cái người vợ là phải trả nợ cho người chồng. Thì khi mà trả nợ xong rồi, ông chồng đi người vợ về. Okay, after she paid up, he divorced her. He moved on. That's the way it is. Okay, so we go through life because we're here to resolve our debts. And that's why we should not be afraid of difficulties. We should not avoid challenges and difficulties. And đối với thầy thì chúng ta cũng cần phải sợ khó khăn, chúng ta cũng cần phải tránh những cái đó. Because the more difficulties we confront, the more obstructions we endure, the quicker we resolve our debts. Nếu quý vị mà càng gặp khó khăn càng nhiều
gặp cái cản trở càng nhiều, cái vị trả nợ sớm hơn không? And you move on to the next step. Mình trả nợ tiếp. You know, friend, không sợ gì. Mình cứ trả nợ tiếp, you keep on paying off our debts. And that's how you become wiser. Government, the one debt to pay off, that's when you have become serious. Một cái nợ mình trả rồi, cái ý nó sáng, óc nó sáng hơn một tí. Okay? People of the world are afraid of problems and difficulties. We should not be afraid of problems and difficulties. Cái người mà tu không có sợ, không sợ, không có sợ trở. Okay? Any questions about it? See, that's the difference between with the people of the world. They rather not confront problems. They rather it to be a smooth sailing. All right, 136, 136. The one thing that you ought to be aware of as you learn more about Buddhism is that there are two consciousnesses that are really troublemakers, the sixth and the seventh consciousness. Trong tri thức chúng ta có hai cái thức, lục thức và thất thức, và hai cái thức này có nó tạo rất nhiều vấn đề. And therefore, cultivation is learning to recognize these troublemakers and keep them in check. Anh biết người tu hành càng ngày càng tu càng cao thì càng hiểu cái phương pháp để đối trị với cái hai cái thức này, thức thứ sáu và thức thứ bảy. Okay. And this is what the sutra refers to, subdue the mind. Trong cái kinh mà nói về cái chế người với tâm, là nói về chế người hai cái thức này. This is about subduing the sixth and the seventh consciousness. Okay. And if you subdue the consciousness, that's called the proper wisdom. Và nếu quý vị mà có thể điều phục được hai cái thức này thì quý vị gọi là có cái chánh tri, chánh. Okay? Any questions? Yes. The second consciousness is tougher to subdue than the sixth one. Cái thức thứ bảy nó có chế phục hơn là thức thứ sáu. There's no such distinction. They're both equally dangerous. And that's true. The seventh consciousness is one of the most dangerous, one of the most powerful energies from within. Sự thật á, là cái thức thứ bảy mình, cái ngã của mình là cái thức loại là cái mà nó khó đối trị. Nó sự thật. Đúng rồi. Tại cái ngã này nó rất có thế lực, nó rất là nguy hiểm, nó rất là nhạy. Okay. It is your worst enemy. Cái người mà cái kẻ người thù, người tử thù mà lớn nhất của chúng ta, cái thức thứ bảy. It's your seventh consciousness. It's the most dangerous enemy. Yes? Yeah. Master, I once remember you said something about the sixth and seventh consciousness, like, fight each other. Is that anything you can comment on? No. The seventh consciousness is pulling the strings. And it's very adept at pulling the strings. Để thất thức là cái thức mà nó chiêu muốn như kia. Case in point, chứng minh cho cái vị thấy này. Okay. What happened with children? All of a sudden I see no children. Chứng minh cho cái vị thấy. Okay. The people who are most egocentric
are also the most manipulative. Quý vị để ý chứ coi, cái người mà cái bản ngã mà nó có nặng nhất cũng là những cái người mà rất là what's manipulative in Vietnamese? Người giật dây khéo nhất. Think about it. Okay. It goes with the territory. The more selfish you become, the more manipulative you become. Cái người mà càng ích kỷ chừng nào là càng biết giật dây khéo chừngนั้น. Isn't that right, Carol? Agree or disagree? The ego pulls strings. The surface of it. Okay. Yes. You're kind of saying that you're like a strong ego will be sort of pulling my own strings. Like if I have a really strong ego, I'm pulling my own strings, and then I use those same patterns on other people to manipulate other people externally as well. Có rất là câu hỏi là nếu như cái người mà có bản ngã lớn đó, phải cái người mà chuyên môn tự giật dây lớn rồi mới giật dây người khác. What do you think? What do you think, Amy? You pull your own strings before you pull other strings? Probably. Why are you always so safe? Yes, Vicky, what do you think? What was the question? Sorry. Question is, are you pulling your strings before you pull other people's strings? I think so. You just aren't aware that you're doing it. You aren't aware? That you're pulling your own strings before you pull someone else's? Xian Kai, what do you think? You pull your own strings before you pull other people's strings? You don't think so? You don't know? You don't want to know? Okay. Kim Dean, what do you think? Make sure you take the notes properly. Don't miss one word. Do we pull our strings first before we pull other people's strings? What do you think? Ours first. Why? Why is that? Why do you believe so? Is that what you do? Yeah. Without any hesitation? The reason that you can pull all the people's strings is because they believe you. They don't believe you, how can you pull their strings? Right? Cái gì thì nghĩ lại cho coi, nghĩ lại cho kỹ coi, cô hiền khai, cô giật dây người khác là tại người ta tin cô. Đúng không? Right? You need to be so credible that other people will believe you before you can pull their strings. Mình phải có, người ta tin tưởng mình mới giật dây người ta được. Right? Agreed? So far so good? Yeah. Okay. In order for you to be credible, you have to believe in yourself. Mà quý vị muốn thực sự mà có uy tín, quý vị phải tự tin mình. If you don't believe in yourself, they can sense you really don't believe it. You won't say it. Nếu quý vị thực sự không tin như vậy á, thì người ta sẽ biết, con người sẽ biết là quý vị thực sự không tin như vậy. Especially children. Your children who sense it right away. That you may say it, but you don't believe it yourself. Have you ever experienced that when you deal with children? Huh? All the time, right? All the time. That's how children are. They're so sensitive that if you do not believe it and you tell them something else, they don't buy into it. They ignore you. They fight you constantly. Am I correct? Is that your experience? That's my experience. I know. I have a lot of children myself. Right? That's why you need to deal with yourself first. Bởi vậy, cái đề thấp thức nó phải tự gạt nó trước
nó phải tin, nó mới gạt người khác được. He has to delude himself before he can delude others. He has to pull his own strings before he can pull others. Nó phải giật dây mình trước khi nó có thể giật dây người khác. So this is the secret about the seventh consciousness. It deludes itself constantly. That's why the people who are so proud in manipulating others don't realize they're only deluding themselves. Isn't that fascinating? Thành quý vị biết không? Cái người mà chuyên môn tự hào rằng mình đã gạt người ta được, mình có thể bịp người ta được đó, không biết rằng họ bịp họ tự bịp họ thôi, không bịp ai hết. They don't realize that they are only deluding themselves to the point where all the people will catch on to their tricks, and yet they even delude themselves that they did not. That's the bottom line. Này, cái người mà chưa muốn đi gạt người ta là cuối cùng là người ta gạt một lần còn được, gạt 2 lần còn được, gạt 10 lần còn được, gạt 100 lần sao được, đúng không? Remember, you can fool them every now and then. You can fool them all the time. And once people realize they fool you once, they don't believe you anymore. What happens to the person who tried to fool you? They still deluding themselves first. They don't even realize it. And they continue to delude themselves. We are expecting people, right? That too. Thành quý vị biết không? Cái người mình gạt người ta được một lần người ta còn được, gạt 10 lần còn được, gạt 100 lần sao được. Cuối cùng người ta biết rồi thì cái người mà đang gạt người ta từ lừa dối mình nghĩ là người ta vẫn bị gạt, nhưng cho người ta đã biết không còn bị gạt, mà người kia đừng nói là mình tự lừa gạt, thành ra cuối cùng mình chỉ tự lừa gạt mình thôi. Ultimately you fool yourself. Okay, if you fidget right now, then you belong to the manipulative people. Cái người mà đang nhất bây giờ là cái người đang chuyên môn đi lừa gạt người ta. Randy, oh, he's still moving. Okay. Somebody came and tried to trap him to help us move the laser. See, I tried to manipulate him to help save my energy. Do you buy that? Quý vị đồng ý như vậy không? This is what I observe about manipulative people. Cái người chuyên môn giật dây người ta, tôi để ý nhưng mà they're the last one to realize that people no longer fool by them. Họ là những người mà không biết rằng người ta không bị mình gạt, mà họ vẫn tự gạt mình. And they still continue to delude themselves. They can manipulate others. That's why the seventh consciousness, when you indulge in it, is extremely dangerous. You hurt yourself. Cái thách thức rất nguy hiểm. Cái gì mà cứ để cho nó làm gì đó, thì chỉ tự hại. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay? So there's an old saying that says, if you want to detach a belt, then it can only be done by the person who attached it. Cái câu nói, cái người muốn gỡ chuông phải nên để cái người mà cột cái chuông mà gỡ. What is referring to? Cái gì nghĩ cái đang nói cái gì? Oh, come in, please. Welcome. Hi. Yeah, have a seat. What does it mean? What does it mean here? What is it referring to? Detaching the belt can be better done by the person who attached it. Cái người muốn gửi chuông đó, là người tốt nhất mà gửi chuông là cái người đã cột cái chuông. What is it referring to? It refers to if you want to combat your ego, then you have to let your ego combat it. Quý vị muốn chặt cái bản ngã của mình thì nên dùng cái bản ngã mình chặt nó được thôi.
What does it mean? Even though your ego is very difficult to deal with, you still need to rely on your ego to get rid of it. Thì cái mặc dù cái bản ngã chúng ta nó rất khó đối phó, đối trị, nhưng mà phải dùng cái bản ngã chúng ta mới đối trị nó được thôi. No one else can accept itself. Because it knows and recognize. Thành ra cái bản ngã chúng ta là cái mình thấy được những cái uẩn khúc, những cái lắc léo của cái bản ngã, là nó mới nhận ra được thôi, nó tự nhận ra được. There's no need to reject it. There's no need to reject your ego. Không cần phải xả. Just don't indulge it. Đừng có nên nuông chiều cái bản ngã mình thôi. That's all you have to do. Okay? The thing about controlling your ego is to refrain from indulging. Cái bản ngã mà quý vị muốn chế ngự nó, cách mà hữu hiệu nhất là không cần phải thả bỏ, không cần phải deny nó, không cần nói là nó là người không này, mà mình chỉ cần nhận cho nó và không chiều nó thôi. So that's why cultivation is the cultivation of the people who refrain from indulging themselves. Cái người mà hiểu tu, hiểu pháp, có trí huệ, người ta không chịu tự chiều. Okay? Any questions about that? Ai thắc mắc gì không? Okay. There's a John dictum that says, you investigate in order to cut off the mind, the will, and consciousness. Bên cái thiền tông đó, có một cái phương pháp tên là gọi là tham khởi động. So this refers to the Hoa Tổ. There's a form of meditation practice where they meditate. Họ thiền để làm cái gì? They meditate in order to put a stop to the thinking mind. Họ thiền để họ ngừng cái tâm suy nghĩ đó. You buy into that concept. It's very important, okay, to realize that in order for you to have control over your life, you need to find a way to stop your mad mind from thinking. Quý vị biết không? Nếu quý vị thực sự mà muốn biết, muốn có cái tự chủ của cuộc đời của quý vị phải biết tìm cái cách để ngừng suy nghĩ. You have to stop thinking. You have to have the mechanism. You have to have a means to stop thinking. Phải cần biết cách suy nghĩ. Tìm cách ngừng suy nghĩ. Okay, that is meant by the chant. It says, you cut off the mind, meaning you stop thinking. Okay, mình bớt suy nghĩ. The will is that you minimize your desires. Ý có nghĩa là ý muốn. Ý là về cái ý muốn. The will is to will the desire to want things. Ý là cái mình tham muốn. Okay. And then consciousness is a much finer level. Và cái thức là cái hoạt động, cái mental activity nó thầm kín hơn. So the consciousness is a level of operating of our mind at a much deeper level. Okay, much deeper level. Cái thức là cái sự hoạt động của cái tâm chúng ta với cái chiều rất là sâu. It takes a lot. It's not for lay people, for regular people to be able to handle it. Cái người mà trình độ mà như người phàm phu đó chưa biết cách đối phó với cái thức của mình. You need to get to the fourth stage arhat. Quý vị tới cái trình độ tứ quả A La Hán trở lên. That's when you learn to
be able to handle your consciousness. Thành ra quý vị phải tới cái trình độ tới tứ quả La Hán, phải trở lên nữa thì mới có đủ cái nhạy, có đủ cái lè, cái óc quý vị nó lè đến độ quý vị có thể đối phó với cái thức quý vị được. Your mind becomes so much more nimble, so much more sensitive that you're able to contend and control your consciousness. Okay? So Buddhism, the way the Buddha describes it, when you go through the Buddhist practices, it actually is a refining process of the mental processes that enables you to see how it functions. Okay? Thành cái Phật Pháp á, là một cái tôn giáo không phải là về lý thuyết rồi. Phật Pháp là có một cái cách để quý vị thấy được khi mà qua con đường tu hành đó, quý vị sẽ thấy được làm sao cái tâm càng ngày nó càng vi tế, càng thấy được cái vi tế của cái hoạt động của tâm của chúng ta. Phải nhận ra cái hoạt động vi tế của nó thì quý vị mới có thể kiểm soát được, mới có thể có được tự chủ. Because what happens is that if just like we talk about manipulative people, giống như là mình nói cái người chưa mua giật dây người khác, okay? They manipulate us because we don't see them manipulate us. Cái người giật dây mình được tại mình không thấy họ giật dây mình. You agree with that, hả em? They can only manipulate you because you don't see them manipulating you. Nó họ chỉ giật dây mình được khi mình không thấy họ giật dây mình được thôi. When you realize that they're manipulating us, they're no longer effective. Khi họ thấy mình thấy được người ta giật dây mình, người ta không thể nào còn hữu hiệu được. Agree with that? Same thing here. If you want to have control over your mind, on your thinking process, you need to see the functioning, how quickly, how subtle, how refined the mental process is. That's when you begin to learn how to navigate these mental processes. Cái tâm mình cũng vậy. Quý vị càng ngày càng tu thì càng ngày cái tâm nó càng nhảy, nó càng ngày càng lẻ, càng bé. Okay? For example, the more samadhi, the more concentration power you have, the quicker, isn't that right? You can see people's faults. Chẳng hạn như càng quý vị càng có định lực càng cao thì quý vị càng thấy rõ ràng cái lỗi, cái sự sơ quyết người ta càng lẻ hơn, đúng không? The people who pride themselves on being able to see people's weakness, pick out problems, analyze problems quickly because their mind is so sharp, they can penetrate the problem very quickly. Okay. Có những người rất thông minh, ta nhìn vào vấn đề, ta chẻ nó ra ngay lập tức. They analyze, they divide so effectively, so quickly, okay. Because their mind is so sharp. That's the function of the penetrating power. Cái tâm mà có thể như cái người thế gian, người mà trí thức, ta nhìn vào vấn đề, người ta phân tích một cách rất rõ ràng, tại vì họ có cái khả năng để họ đi sâu vào, họ đâm sâu vào cái vấn đề. It's the intellectual ability to analyze problems, okay, and come up with a solution rests on the fact they're able to penetrate the problem very quickly, very deeply. That's the mental process that is equivalent to, in our world, as samadhi power. Cái đó đối với Phật giáo gọi là cái định lực, là cái sức có thể đâm vào. Samadhi power has the ability to penetrate through obstructions. We agree on that. Quý vị thấy không? Cái định lực là cái sức mà có thể đi xuyên vào cái sự cản trở. Yes. I have a lot of questions here. So the samadhi power, the samadhi level help to subdue your stable consciousness, or it help with stable consciousness to get more problematic? Both. Yes, it can play both sides. It works both ways. Okay. Thành ra câu hỏi là khi mà mình có định lực, mình có cái sức mạnh tinh thần mình, thì như vậy nó giúp cho cái thằng ngã mình nó mạnh hơn, hoặc là giúp mình điều khiển nó. Thì tôi nói cả hai luôn. Okay. Because the more samadhi power you have, okay, the more
to clear you see how your mind works. Tại vì quý vị định lực quý vị càng ngày càng mạnh thì quý vị càng thấy cái tâm quý vị càng ngày nó càng bén. Tại quý vị càng thấy rõ ràng cái tâm nó lẻ chừng nào. You see how quickly your mind moves. Give an example. Okay? Give an example. Some people are startled, right? You're startled. Okay. The people with samadhi power see your mind being startled, and you don't see your mind being startled. That's the difference. That's how fast the people with samadhi power are. Okay? The more samadhi power you have, the quicker your mind becomes. Cái người mà định lực càng ngày càng cao, cái trí nó càng lẹ, nó lẹ dễ sợ. That's how quickly your ego functions. Cái ngã mình nó cũng lẹ như vậy luôn. Càng ngày mình càng lẹ, mình càng mình thấy cái ngã mình hoạt động được. Because the quicker you become, then the quicker you can see how your ego functions, how manipulative you are. That's how you can catch yourself not being manipulated by the ego. Thành ra cái việc càng ngày càng lẹ, cái tâm mình càng ngày càng lẹ, thì càng thấy cái ngã mình nó càng lẹ chừng nào đó thì mới đề phòng nó được. Until your mind becomes quicker, become more refined, you cannot see how the ego, how quick your ego comes. Nếu như quý vị cái định lực quý vị chưa đủ, thành quý vị không thấy được cái ngã mình nó lẹ chừng nào, mình thấy nó không kịp. You cannot see it quickly enough. Okay? I give you an example of making some noises here. For most people, you'll be startled. Maybe not physically, but internally. Okay? The mind is so sharp that you can catch yourself before you get startled. That's why you don't get startled anymore. That's my proof. Cái người mà có định lực cao, khi mà tâm bắt đầu nó nhúc nhích, trước khi nó bị sợ đó, nó nhúc nhích một cái người tâm nó lẹ rồi nó chậm lại, không được sợ. You see that? You're afraid because you didn't catch yourself quickly enough. Cái người mà đang sợ tại vì chụp cái tâm mình sợ chưa kịp. Nó sợ rồi thì trễ rồi. Mình thấy nó nhúc nhích, nó sắp sợ rồi mà nó không được sợ. Cái tâm nó lẹ như vậy. Is it nonsense to you, Don? You talk, I remember going to lunch and Don says, you know, my martial artist, he can hit, he can punch and he whistles. He says, that's incredible. I laughed internally, I said, that's not fast. This is too slow. Your mind is so much quicker, Don, that you do not allow yourself to have emotion. You don't allow yourself to be startled. Okay? That's samadhi power. That's true speed. That's true power. That's fast. It's that fast. Ta nhớ lúc mà thầy đi với bạn thầy đi ăn trưa thì ông bạn thầy kể nói có người kia ông bỏ xương thì quái sợ cầm tay ông đấm cái tay như vậy là gió, nghe tiếng gió lẹ như vậy, đấm lẹ như đồ như vậy. Thầy có thể nhắm cười trong thầm trong bụng nó cái đó là lẹ gì còn chậm quá. Cái đó nó còn quá chậm đối với cái tâm cái người mà có thể chậm không cho mình sợ. Dễ sợ không? Đó là that is samadhi power. Yes. Yes, Thomas. So I was wondering, it sounds like there's two aspects. I mean, normally when we talk about samadhi power, we're stopping the discriminating mind and the ability to sort of cut off thought. Yeah. But then, is it accurate then to say that the better we get at stopping, we also improve our ability to discriminate quickly when Yes. we need to? Yes. We become so much sharper that when their mind moves, we know it too. Okay, that's how sharp they are. Yeah. So the samadhi level also can help or not help you, right? So where's the wisdom
wisdom comes in. Hopefully, with Ah, wisdom, good question. then what is the relationship of the wisdom versus the level of samadhi? That's a very good question. Câu hỏi rất hay. Hỏi là bây giờ tâm mình nó lạc, mình biết tâm mình nó lạc rồi. Ok, mình có định được thành tâm mình nó lạc dễ sợ, nó sắc dễ sợ. Thì cái chiếu hệ chỗ nào? Tại sao người chiếu hệ, có người không có chiếu hệ? You see, the martial artist is very fast. They can go very fast. So what's the difference between the martial artist that has wisdom and one who doesn't have wisdom? Cái người có chiếu hệ là sao? Ai cũng lạc như nhau. You see, this is physical speed. Anyone can have. But the wise person uses speed judiciously. Cái người có trí huệ biết dùng cái sức của mình, dùng cái lệ. Agree? And not to do bad things. The bottom line is that the people who have wisdom will not do harm, will not do evil. That's a fundamental difference. Cái sự khác biệt giữa cái người có trí huệ với người không có trí huệ là cái người có trí huệ không bao giờ làm chuyện ác. The skill, the speed, the strength you acquire is never to do harm. It's never to do evil. That's the people of the wisdom side. Cái phía mà có trí huệ, người ta bây giờ cũng chặn lại, người ta không cho phép. Ta dùng cái sức người ta, dùng cái hiểu biết người ta để hại người khác, để làm chuyện ác. Cái đó là bên của trí huệ. If you like that, you will have wisdom. How do we get the wisdom? Hang on. I just described to you the prerequisite to have wisdom. Tôi đang nói, thầy mới nói cái gì đó. Cái người muốn mở trí huệ có một cái điều kiện, cái người muốn có trí huệ là không được làm ác. I just told you the requirement. If you truly want to have wisdom and keep being, please make sure you transcribe this properly, not the other way around. Okay? Because I'd be in big trouble. Người có trí huệ đó, okay? Không từ chặn mình lại, không cho mình làm chuyện ác. Wise people, if they call themselves wise or they wish to acquire wisdom, will never do evil. They will stop themselves, no matter what. They will not do it. Then your wisdom will unfold. Thì lúc đó trí huệ nó mới mở ra. If you have the strength, you have the speed of mind, you have the mental capacity, and yet you only allow yourself once to do evil, your wisdom, you lose your wisdom. Như vì có cái sức, có cái thấy được cái sức lực của mình, thấy được cái lệ của trí mình, okay? Mà từ cho phép mình một lần thôi làm chuyện ác là quý vị sẽ mất trí huệ. You lose your wisdom. And this, yes. How do you really don't do bad things, but you kind of talk evil all the time? I know that there are some people who don't do evil things, except that the way they talk to people is very mean and very hurtful all the time. Yeah. The same thing? Same thing. You can hurt with words. Actually, it's more harmful with words, especially when you have children. Your words hurt a lot more than your physical act. The hurting from the words will leave permanent scars in our children. Okay? And it turns out when you treat your children like that, when they become older, they become adults, that's how they treat others. They will hurt others with their words. So the people you witness that say you don't do evil, they only talk mean and they only talk tough. Actually, they are the one who were abused. Most likely. Okay? You see, I was involved in an organization called Parents Anonymous before I became a monk. Parents Anonymous, which is an organization that is countrywide that deals with child abuse. And what we define by child abuse is mental abuse. It's not physical, it's mental abuse.
and we found out it's the mental abuse that are a lot more damaging than physical abuse. The physical abuse, they forget. They will recover, the body recover. But the mind never recovers. Have you heard children to the point where you destroy the dignity, you destroy the self-confidence, may never recover. So I don't feel that the people who verbally abuse others are not harmless. I think they're very harmful. You have to be careful about that. Okay. Câu hỏi nếu như mình không có cái hành động, nhưng đừng mình dùng những cái lời hung dữ để mà đối phó người khác, thì cái đó phải là evil, cái đó là ác không? Tại vì đó là rất ác, tại vì cái lời nói nó còn tai hại hơn cái hành động gì. Nhất là những người gia đình mà có con cái phải cẩn thận cái chuyện mình đối xử với con cái mình phải cẩn thận. Cái lời nói mình rất là nguy hiểm, rất là lớn lao nếu không có cẩn thận. Tại vì cái đánh nó còn vết thương nó liền lại. Còn cái vết thương của tinh thần, vết thương của cái tâm thần nhiều khi nó không thể nào nó liền thành cả. Okay, any other questions? Okay, so in the Buddhist practice, since we realize that the objective is to stop the mad mind, stop thinking so much. The things that people in the world value so much about your thinking ability, the analytical ability, the people in Buddhism, the Chan Buddhism, the cultivation in Buddhism, we try to limit that. And then cái người thế gian thì người ta chuộng cái suy nghĩ, chuộng cái cách suy nghĩ, cái phân tích, óc phân tích. Còn bên Phật giáo thì không chuộng nữa. Qua cái đó là cái sự sơ khít. We look at the thinking mind as ineffective. Cái tâm suy nghĩ, cái tâm chậm. Because the thinking mind is linear. Cái tâm suy nghĩ này, tâm nó đi từng bước. Wisdom in Buddhism is from A to Z, all at once. Cái trí huệ bên Phật giáo từ bắt đầu chữ A đến chữ Z cùng một lúc. It's multi-dimensional. It's never linear. The trí huệ của mình, the wisdom you're capable of, is multi-dimensional. It's not linear. See, we go to school to learn to use reasoning, to use deduction. We go from A to B to C, D, F, and so on. Okay, that's a linear model. The Buddhist model is multi-dimensional and subtle. Two aspects. It's free from space and free from time. Instantaneous. Space as well as time. We know we have the entire picture right away from A to Z. Right away. And you pick and choose. So you're a lot faster. The Buddhist wisdom, the Buddhists, the wise, the sages, so much faster than we are. Yes. Yeah, let me translate the Vietnamese. That's simple. Cái nền giáo dục của con người mà văn minh của chúng ta là đi từng bước, từ A tới B tới C, D nào. Okay. Phải suy luận từng bước. Okay. Mình thuyết phục nhau với từng bước. Cái trí huệ bên Phật giáo, khi quý vị thực sự có trí huệ, thấy hết tất cả ngay một lúc, cùng một lúc, từ A tới Z, ngay một lúc nhanh đó, thấy hết tất cả, không cần suy nghĩ. And that's because we free ourselves from that linear thinking mode. That's how you arrive at instantaneous view. Nếu mình muốn tới cái cảnh giới mà mình có thể thấy hết tất cả ngay lập tức, Carol, lúc đó mình phải xả cái chấp vào, mình suy nghĩ từng bước mình mới tới được. Bởi vì cái Phật giáo nó khuyên là không cần suy nghĩ nhiều về vậy. Phải suy nghĩ chậm. You didn't stop yourself, did you? You start over again. You're not paying attention. See? Your mind is too slow. Okay? There's no excuse for old age.
Ok, mình thành ra khi mình ngồi mình suy nghĩ như vậy, mình chậm, mình cứ A phải tới B có nghĩa là sẽ tới tới C. Nó cái người không suy nghĩ, blank cái mind một cái, nó tới thấy everything. So much more effective, so much faster. The same thing with the martial artists. They go like this. I have to go from here to there. Okay? It's a linear process. But the meditator is boom, it's there already before you even think. That's why when I explain that is the will. You will yourself, you risk from go from here to here. That's the will. Okay? That's desire. That's slow. The other side is instantaneous. It's there already. That's why the defense is so much faster, so much more multi-dimensional. Okay? That's bragging about Vajra Sutra. Yes? Question? Yes. So when you're talking about how with more samadhi power you're able to make these quicker discriminations more accurately, Yes. those, now you're not talking about the sixth consciousness is functioning quicker, it's more like the sixth consciousness is not functioning and you're doing this multi-dimensional processing with the eighth consciousness. Is that kind of what you're saying? Not quite. Let me describe the process for you. Okay. You may not be able to understand yet, but here's how it works. We have a conscious mind. Khi nói cái vị nghe cái process mà nó xảy ra một cái vị không biết, mình có cái tâm, óc suy nghĩ. This is the thinking mind that we are trained to utilize and depend on. Tâm suy nghĩ là cái tâm mà chúng ta dùng để tính toán, để mà quyết định. Okay? That's what we use every day, right? That mind is linear. Cái tâm nó đi từng bước, nó linear. If you're able to suspend that conscious mind, những cái gì có cái khả năng nó có thể ngừng kề lại cái tâm suy nghĩ đó, then you are in a state called a state of wisdom. Đó cái gì là cái trạng thái của cái trí tuệ. Then it's multi-dimensional and timeless. There's no time constraint. Giúp quý vị ngưng lại được quý vị, những cái người mà thiền sư, những cái người mà biết tu, có công phu, người ta ngừng để lại cái tâm suy nghĩ. Từ đó cái trí tuệ nó mới lộ ra, cái trí tuệ nó biết hết tất cả ngay lập tức. Nó lẻ hơn cái tâm suy nghĩ gì. Okay. So when you are able to suspend your thinking mind, that's when your Buddha nature, if you will, your wisdom kicks in. And you're able to see in a split second, you're able to stop the conscious mind. You're a lot faster, a lot broader view than otherwise. Did I answer your question? That's the process. That's the secret. Until you find a way, you refine your process. You see, the cultivation is to refine the process. Until you see how, when your conscious mind begins to function, and you stop it. Like you don't get startled because you are able to see it so quickly. It's just so fast. You say, okay, I'm not going to use it. At that moment, you suspend it. That's when you have wisdom. It's not a hard work. It's not that easy. Bạn có cái gì biết không? Lúc mình lẻ, cái tâm nó lẻ độ, khi mình thấy nó sắp đùng đầy, mình chặn nó lại. Cái tâm mình nó lẻ như vậy luôn. Lúc đó mình có cơ hội mình chặn nó lại, mình không cho nó làm việc nữa. Thì lúc đó cái trí tuệ nó mới lộ ra. Lúc đó mình mới thấy rõ. That's when you see a lot quicker. You see it a lot more. You see it a lot deeper. Okay? Any questions? I can want to take up. Yes. So the sixth
consciousness is a different system. It's the normal conscious. It's a state of confusion. And then the wisdom is another It's system. a state of wisdom. They really parallel. Well, I mean, until you develop the wisdom, then it's kind of when you can suspend the shift consciousness and use the other meaning of. Okay, this is probably far-fetched for you, young lady, but underneath is something called wisdom. Your highest level wisdom you have it already right now. Okay, it's not like you have to develop. You have it already. It's underneath us. It's like the undercurrent. It says you have it already. On top of it is something called your conscious mind. Rồi trên đó là có trên đó là có gọi là cái óc suy nghĩ chúng ta. What happens is that every time we function, this guy takes over and says, so that this guy beneath here doesn't have a chance, doesn't have a privilege. He intercepts everything. This guy here is like the front end. He says, whatever you do, you have to go through me. Okay? So that's what happens. So our true nature, our true Buddha wisdom, our true Buddha nature, your total wisdom, which you already are endowed with, like everyone else, and you're not the only one, by the way, young lady. I too have the same thing as you do. It's called Buddha nature. Okay? Your total wisdom, your incredible wisdom, your incredible sharpness, intelligence, that you do not need to go to school to develop, by the way. Isn't that cool? I want you to know you have a lot more than your father is telling you. Okay? We all have something called the Buddha nature, which is so wise, it is so smart. Okay? It's very difficult. It's so wonderful. But there's a guy in front. He intercepts everything we do. So before we have a chance, the guy says, "Okay, I take over. You don't get to see. You don't get to see the king." Now, this guy here is your conscious mind that you go to school to train to become sharper and faster and so much more reliable, right? So this guy, the more you go to school, the more it finds a way to surround your true nature, your true wisdom, the Buddha nature. Okay? So the Buddhist practice has to do with you do meditate. So you recognize this guy here and you limit its range. You keep on limiting until you see, there you are. And you say, you suspend it. That's when this guy can function. You see that? And that's the beauty of the practice. We already have it. We only need to not allow this guy to misbehave. That's all we do. It's not like we have to go out there and build and do some development and build something else. No, we have it already. We just don't have. It just doesn't have a chance to be in control. That's all. And that's the Buddha's wisdom, by the way. That's what the Buddha says. That's what he sees. You don't have to believe me. This is the Buddha's words, okay? If you were to come from me, don't believe it. But this is what the Buddha described. Yes? But it sounds to me like when you say this, it's as your conscious mind is always not good or bad. Sometimes the conscious mind could be really good and logical too. Yes. I think that I personally believe like in more emotional type of situation, it's better to go with your gut instinct and your true nature rather than sit there and analyze it. Most things I know. But like in business, I don't know that works. Yes, it does. Yes, it does. Much better. Much better. There's a guy I know. I don't want to translate Vietnamese because this is the sign. There's a Japanese guy. Okay. No, a Chinese guy. A Chinese gentleman. Okay. He used to go negotiate these $100 million deals with the American counterparts. You know what he does? Every time he negotiated, he asked for a bet. He would lie in the bet, and then he calms himself down, and then he negotiates. That's what you're referring to as gut instinct, right? Because the gut instinct
You remember, when you talk about emotions are basically the conscious mind. Okay? When you say, when I don't listen to my emotion, I listen to my gut instinct. Gut instinct is what? The conscious mind not taking over, and it's the guy behind. That's your instinct. Your instinct as women, more so than men, by the way. That is also things are also much stronger than most normal men. But your instincts actually, the good guy behind, who knows things, who has the wisdom, who can see it more clearly than your conscious mind. Your conscious mind says, oh, he looks angry. Oh, she doesn't like me. Oh, your conscious mind in front here is trained to recognize all these external things. And those external things can be confusing. Can be helpful sometimes, but can be confusing at the same time. Okay? So that's why when you use the conscious mind, you tend to get lost in the details. Whereas you go back to your gut instinct, then it comes in one answer, yes, no. Right? Is that what it tells you? Yes, it makes sense. No, it doesn't make sense. And sometimes that's a lot better than going and pursue all of these aspects that tend to be confusing. Because that's why the meditators, they suspend the conscious mind, they suspend the analysis, and they go back to the instinct. So they see clear for that reason, instantaneously. And then they go back. Here's the problem. You suspend the conscious mind for 1 split second, you see clearly, and then the conscious mind takes over again, it confuses you right away. So you cannot tell one from the other. And the practice in meditation is that you learn to suspend it longer so it becomes more reliable. Does it make sense, Vicky? Yes. So it's a process. We begin to develop the ability to suspend it longer and longer and longer so that you see more clearly, more quickly. And that reaffirms the accuracy. Yes? So I've been taught that people confuse themselves with their mind and their emotion. And the analogy that was used with me is the car and the driver. You are the driver. Your emotions and your mind is just a car. It's just an instrument of who you are. It is not you. That's correct. That's correct. That is a model to explain how it functions. Because basically, we are not allowing our true wisdom to function. We allow the outside wall to take over and confuse us. And until you're able to suspend it, you will not be able to see its effectiveness. That's why younger people, they get more confused. Young people, they get confused by all these external stimuli. They get excited. They say, oh, such a nice car. Oh, he's so nice to me. Oh, he loves me. Oh. So you get distracted by all this data. Okay. And your mind moves and you grasp on it. Whereas if you're able to suspend the excitement, the emotion, the reaction to all the external stimuli, then your true Buddha nature can see more clearly. He says, no, that's his fake. No, it's not. It's not true. Okay. Okay. There are two sides. External appearances and the true facts. The guy behind, the Buddha nature can see the truth more accurately than our conscious mind. Our conscious mind is trained to react to facts, to external stimuli. It's not trained to recognize the truth. It's not trained to sense the truth. Okay? So that's why we say on slide number 136 here, you investigate, meaning you use some kind of method, investigation method or some kind of practice like meditation or reciting the Buddha's name to cut off the mind, to stop thinking. Okay?
To stop wanting, will is to want. Okay. Stop wanting. And then at a higher level, you can also cut off your consciousness. That's when you are a Buddha. You know, it is. And then, okay? So far so good? Anyone needs a translation to Vietnamese? Okay, time is up. So we have some visitors here who patiently came early to listen in to the Sutra lecture. And this is the, so I would like to end the lecture here today so that we can close out the 49-day service for Dr. Phật. Okay? And hôm nay chúng ta dừng lại ở đây để kết thúc cái lễ 49 ngày cho bác sĩ Phật. Okay, any questions? Okay. So we will so